Mến chào quý cô dì chú bác anh chị em và các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thúy Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu áo kiểu tay liền, cổ đang tông thắt nơ như trên theo yêu cầu ạ. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều sơ sót, mong cô dì chú bác anh chị em và các bạn thông cảm và góp ý giúp, chân thành cảm ơn rất nhiều. Dạ, hôm nay rất vui được gặp lại tất cả các cô dì chú bác anh chị em và các bạn quay lại kênh YouTube của Thúy Oanh. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu áo kiểu như trên tay liền ạ. Giờ mời tất cả cô dì chú bác anh chị em và các bạn cùng mình làm nha. Vải chúng ta gập đôi lại như thế này ạ. Đây là sống vải. Và chúng ta gạch một đường thẳng trên đầu vải. Tiếp đó chúng ta vào cổ cơ bản là 5.5 cm. Chúng ta tính rộng vai bằng vai chia đôi, vai 36 được 18. Chúng ta xiên vai là 4 cm. Chúng ta tính hạ nách bằng 1/4 của vòng ngực 84 được 21. Chúng ta tính hạ eo là 37. Chúng ta tính dài áo là 60 cm. Còn 3 cm cho lai. Đây là lai áo. Và đây là đường hạ eo. Đây là đường hạ nách. Và đây là vai. Và tiếp đó chúng ta tính rộng ngực bằng 1/4 vòng ngực cộng 2,5 cm. Cử động vòng ngực 84 chia 4 được 21 cm. Và cộng thêm 2,5 cm nữa là 22.5 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng eo bằng 1/4 của vòng eo cộng 3 cm cử động. Vòng eo 72 chia 4 được 18 cm. Và cộng 3 cm cử động là 21 cm. Và tiếp đó chúng ta tính thùng áo bằng 1/4 của vòng mông cộng 3 cm cử động. Vòng mông 86 chia 4 được 21.5 cm và cộng thêm 3 cm cử động là 24.5 cm. Các bạn lưu ý áo này là áo suông cho nên chúng ta không có pen nha. Bởi vì áo này là chủ yếu mặc vỏ thùng. Bây giờ chúng ta vẽ sườn. Đầu sườn các bạn vẽ thẳng một chút xíu giúp mình nha. Và tiếp đó chúng ta sẽ vạt lai áo lên là 2 cm. Bạn sẽ vạt lai lên đến 2/3 của lai áo nha. Và áo này là tay liền. Và từ đây là vai cơ bản. Bạn lấy thêm lên là 1 cm. Và phần tay bạn ra tay là 8 cm. Và tiếp đó từ điểm bạn lên vai 1 cm đến điểm vào cổ cơ bản, bạn gạch thẳng lên như thế này. Và đây là dài tay 8 cm. Và tiếp đó đoạn cửa tay bạn tính bằng rộng cửa tay chia đôi cộng 1 cm. Và từ đường hạ nách bạn xuống 5 cm. Và từ đường sườn bạn ra 3 cm. Bạn vẽ thẳng như thế này. Nối lại với lại đường điểm ra vai này. Và đoạn này. Và từ đoạn ra tay này bạn vẽ cong nhẹ lại xuống điểm 5 cm này. Đây là cửa tay. Và tiếp đó chúng ta tính rộng cổ bằng vòng cổ chia 5 cộng 2 cm. Vòng cổ
36 chia 5 được 7.2 cm và cộng thêm 2 cm nữa là 9.2 cm. Và tiếp đó bạn tính độ sâu của cổ, và phụ thuộc vào các bạn thích cổ sâu hay là cổ cạn thì chúng ta tính từ đường vai để thước xuống. Mình xuống hạ cổ là 20 cm, là nằm ngay ức ngực nha. Và tiếp đó từ điểm hạ cổ đến điểm vào cổ, bạn gạch xéo như thế này, bạn nối lại như thế này. Và hai điểm này bạn vẽ cong nhẹ lại. Bạn vẽ cong nhẹ lại như thế này. Chúng ta xong thân trước, bây giờ chúng ta cắt rồi sau đó chúng ta sẽ ra cổ sau nhé. Chúng ta vừa cắt xong thân trước, bây giờ chúng ta cắt thân sau ạ. Giờ mời tất cả các bạn cùng mình tiếp tục cắt thân sau áo. Và vải chúng ta gạch đôi lại như thế này ạ. Đây là sống vải ạ. Chúng ta rập thân trước lên, thân sau, sống vải của thân trước trùng lên với sống vải thân sau cho thật thẳng nha. Giờ chúng ta tiếp tục vẽ. Đây là vai thân trước, thì bạn chồm lên 2 cm để lấy vai thân sau. Tiếp đó chúng ta vào cổ thân sau bằng vào cổ thân trước là 9.2 cm. Và tiếp đó chúng ta tính vai cổ thân trước bao nhiêu thì lấy vai cổ thân sau là bấy nhiêu. Và tiếp đó bạn sang lược lại sườn của thân trước. Và phần trong lai áo của thân sau chúng ta giảm lên 1 cm so với lai áo của thân trước như thế này. Và đây là hạ eo. Và tiếp đó chúng ta lấy thân trước ra để vẽ thân sau. Đây là lai áo của thân sau và eo. Đây là rộng áo của thân trước, thì bây giờ chúng ta lấy rộng áo của thân sau thì giảm lại 1 cm so với lại rộng áo của thân trước. Từ ở điểm nách với sườn thì bạn lấy đều. Khi bạn giảm là bạn giảm từ cái đoạn này, bạn giảm từ cái đoạn xuống 5, bạn giảm từ cái đoạn xuống 5 cm này là bạn giảm lại. Đây là của sườn của thân trước, thì bây giờ bạn giảm của lấy thân sau là bạn giảm xuống đây. Áo phông rộng thân sau thì bạn giảm từ 0.5 cm đến 1 cm, là phụ thuộc vào các bạn muốn mặc rộng hay chật, nhưng các bạn phải giảm thân sau một chút để mặc được cân bằng với lại thân áo. Bởi vì thân áo phụ nữ của chúng ta ở phần trước có phần bụng lớn và ngực lớn, vì vậy chúng ta cần giảm thân sau lại một chút để mặc cho nó cân bằng với lại thân áo nha. Và tiếp đó chúng ta xuống cổ thân sau là 2.5 cm. Và từ điểm xuống cổ đến điểm vào cổ bạn nối lại như thế này. Tiếp đó bạn vẽ cong đoạn cổ lại. Là chúng ta vừa xong thân sau. Bây giờ chúng ta cắt ạ. Đây là vải gập đôi. Và trước khi chúng ta vẽ cổ thì từ đoạn vai đến đoạn hạ nách bạn chia ra lấy 1. Và tiếp đó từ đầu vai bạn xuống 7 cm. Và sau đó bạn bung
ở cổ nó dưới này ra là 4 xăng. Và bạn lấy đều tròn lên 5 xăng, 6 xăng, lên đến đây là 7, lên đến đây là 7.5 xăng. Và thẳng lên trên này 7.5 xăng. Bạn vẽ cổ như thế này. Sau đó bạn mở cổ ra xuống cho mình là 3 xăng. Và từ điểm từ vai xuống 7 xăng là đánh dấu ngay đây. Và điểm từ điểm 1/2 của vai và đường hạ ngực là điểm đây thì bạn xuống 3 xăng. Bạn nối hai điểm này lại. Đây là thành một cái ve cổ. Đây. Và tiếp đó ở trên này thì chúng ta tính sau, bây giờ chúng ta cắt. Rồi tiếp đó mình ví dụ đây là keo. Bây giờ chúng ta rập lên một miếng keo. Chúng ta vẽ như thế này. Và cổ thân sau. Và cổ thân sau chúng ta rập lên. Nếu bạn muốn cổ mà nằm bẹp xuống á, ở dưới phần thân sau thì bạn vai của thân trước và vai thân sau trùng lại như thế này. Còn nếu bạn muốn để cổ thân sau cho nó hơi bung thì bạn khép lại mí như thế này. Có nghĩa là đoạn này là trùng, mà đoạn này bạn khép từ ở vai bạn đo lên là 3 xăng. Bạn khép lại. Đó. Có nghĩa là đoạn này là trùng lên vai 3 xăng nè. Mình gạch dấu nè, mình thấy không ạ? 3 xăng này trùng lên với 3 xăng này. Đó, bạn trùng lên như thế này. Và bạn để khép, nhưng mà cái đầu cổ này là vẫn để ghép lại nhé. Và chúng ta cắt. Và tiếp đó chúng ta vẽ lá cổ nha. Và cổ đoạn sau này là bạn gạch ra như thế này. Nhưng khi bạn cắt là bạn chừa đường may ra. Bạn chừa đường may để nối cái phần sau này lại. Và đây là phần nơ. Thì ở đây bạn gạch thẳng xuống như thế này. Và từ điểm này thì bạn cũng bung thẳng ra. Đây là nơ. Và đây là lá cổ. Bây giờ chúng ta lấy thân sau ra. Và lá cổ của thân sau. Phần sau của lá cổ. Đây chúng ta vẽ cong lại nè. Phần sau của lá cổ này thì bạn lấy ra là 7.5 xăng. Bạn đo đều 7.5 xăng. Xuống ngay đoạn vai 7.5 xăng. Và đoạn phần này thì bạn sang lược lại như thế này. Bạn sang lược lại đều như thế này. Và đây là bạn ghé thẳng xuống. Sau đó bạn sang lại như thế này. Và cái mí này bạn cũng sang lại. Đây là cổ đang cong rồi nhưng mà ve liền nha. Chúng ta lấy thân trước ra. Tiếp đó bây giờ chúng ta vẽ cổ. Chúng ta vẽ lá cổ nè. Đây là phần lá cổ. Để mình vẽ đồ đậm lại. Đây là phần lá cổ. Nhưng mà bạn lưu ý nha. Bạn đánh dấu ngay cái vai lại. Đây. Đoạn vai bạn đánh dấu lại. Để khi bạn may vào là cho nó trùng với lại vai. Vậy chúng ta cắt ạ. Đây là một bên của lá cổ.
Bây giờ chúng ta rặp thêm một miếng nữa. Và đây mình mới cắt thêm một lá cổ bên kia nữa, có nghĩa là 2 lá cổ rặp lại mình cắt lên. Tiếp đó đây là 2 lá cổ chính. Các bạn cắt thì các bạn cắt mỗi bên như thế này là 2 lớp, và lớp ngoài và lớp trong nha. Thì khi bạn may lại có nghĩa là khi cắt là thành 4 mảnh như thế này. Và khi bạn may cái cách lát cổ thì bạn nối lại ở sau này. Khi bạn cắt là bạn nhớ chừa đường may ở sau nối lại nha. Phần sau là bạn nối lại như thế này, có nghĩa là nối lại như thế này rồi thì còn bạn nối phần sau cho xong lại hết thì có nghĩa là còn 2 mảnh, mảnh chính và mảnh lót bên trong. Thì bạn rặp lên 2 mảnh, bắt đầu từ bạn may. Và trước là bạn may, nhớ là cổ bạn chừa đường may nha, là bạn cắt như thế này nhưng bạn chừa đều mỗi bên là nửa phân, chừa nửa phân đều hết bên ngoài cho mình. Bên trong cũng vậy, bạn chừa đều nửa phân hết. Bạn cắt 2 cái nơ, một nơ dài và một nơ ngắn, bạn chia đều ra bạn cắt nha. Khi bắt đầu bạn may là từ cái điểm đây là đường sống vải của thân trước là mình đánh dấu đây, đúng không ạ? Thì từ cái đoạn dấu ở đường này bạn lên 1 xăng, bắt đầu bạn may xuống. Bạn may lại đây rồi bạn lộn. Bạn nhớ khi bạn lộn là bạn luồn cái cọng chỉ vô, để khi mình luồn cọng chỉ vô sau đó mình giật ra là cái đoạn này góc nó sẽ đẹp nha. Không biết các bạn có biết cách luồn chỉ để mà giật góc hay không, mình cũng không biết, để có dịp mình sẽ chia sẻ với các bạn. Sau đó thì bạn mới may lại đây và bắt đầu bạn may thẳng lên đây và bạn may ra đây, may lên cổ rồi bạn may hết đều qua tới bên này luôn, may đều hết, may hết. Rồi đoạn này cũng vậy, từ cái đoạn đây là đánh dấu của đoạn sống vải nè, là đoạn tim á, thì từ ở đây bạn cũng khóa lên đây là 1 xăng, có nghĩa khóa lên đây 1 xăng. Tại sao mình khóa lên đây 1 xăng? Thì khi mà bạn may cổ vào á, là từ cái tim nè bạn cũng may lên đây, bạn may dính lại đây 1 xăng. Còn cái đoạn này là bạn để trống, tại vì khoảng trống này là mình có cái buộc nơ, từ cái đĩa tim này mình xuống đây là 2 xăng để mình có cái buộc nơ lại. Cho nên còn cái đoạn trống này để khi mình buộc nơ lại cái khoảng này là nó không bị nhíu nơ và nó cũng không có bị thắt cái cổ lại nha, cho nó đẹp ạ. Đó, có nghĩa là từ tim đây bạn thả buông lên 1 xăng, thì cũng từ ở điểm này thì bạn cũng thả lên 1 xăng là bạn khóa từ đây. Bắt đầu bạn lộn dây nơ á, mình chỉ cho cái cách lộn. Ví dụ đường may như thế này nè, là bạn bẻ vừa qua khỏi cái đường may một chút xíu đó, nó nằm vô như thế này. Sau đó bạn lộn lại, sau đó bạn lộn ngược lại thì nó sẽ, khi bạn lộn ngược lại là nó sẽ ra một cái góc rất là đẹp ạ. Đó là cái cách mà lộn bẻ mí góc. Và sau đó bạn lộn xong, bạn lộn cái phần cổ, có nghĩa đây là lá cổ chính và cái miếng ở trong là lá cổ phụ. Thì sau đó lá cổ phụ bạn lộn lại ngược xong, bạn bấm góc ngay chỗ này một chút. Khi bạn bấm bóc ra là nhớ bấm cho cẩn thận nha, là bạn cầm cái mũi kéo như thế này nè. Bạn cầm cái mũi kéo như thế này. Tại sao cầm mũi kéo sát như thế này? Là bạn điều chỉnh được cái đoạn gốc nó nằm ở đâu. Bạn cầm như thế này là nó quá dài, cho nên mình điều chỉnh nó không có được. Mà mình cần bấm, lỡ mà bấm quá thì nó sẽ bị hở, nó bị rách ngay chỗ này, nó không được đẹp. Cho nên khi bạn bấm là bạn bấm nhích vô, chừa lại 1 ly thôi cho nó rất đẹp. Sau đó bạn ngay cái góc nè, bạn cũng bị mí lại như thế này, qua khỏi đường may một chút, bạn bị mí lại. Sau đó bạn lộn lại, bạn lộn nhưng bị mí như thế này, xong bạn ủi lại một chút xíu cho nó nằm góc mí đi, rồi bạn lộn lại là mấy cái góc tất cả là đều rất là đẹp nha. Đó là cái cách kỹ thuật để may những cái góc á. Rồi bạn may còn cái từ bắt đầu từ cái đoạn này, có nghĩa là đây là lộn lại rồi đúng không ạ? Và bắt đầu từ đoạn này thì bạn may vào trong chân cổ. Đây, may vào chân cổ thì bạn nhớ khi bạn đánh dấu ngay cái vai thì điểm vai trùng với điểm vai và điểm sống lưng trùng với lại tim của thân sau. Đó là cái cách may của lá cổ. Thì bây giờ chúng ta thực hành nha. Đây, thì khi bạn may, đây là đường mà nằm ở ngay cái tim của thân áo nè. Thì từ cái điểm này thì khi bạn may, lúc nãy mình có nói là khi may lộn dây nơ thì bắt đầu từ điểm này, từ cái điểm tim lên 1 phân là bạn may lộn dây nơ. Thì cũng là bắt đầu bây giờ từ cái điểm 1 phân này, từ điểm tim bạn lên 1 phân này, thì bắt đầu bạn may lên trên thân áo, bạn may lên và may ra cả thân sau. Đây cũng vậy, khi bạn may lại là bạn may như thế này đó,
may cả thân sau là bạn may như thế này. Đây, nơ thì 2 dây, dây ngắn và dây dài nó sẽ đẹp hơn nhé. Đó, bạn may thì nó như thế này. Thì khi bạn may xong, bạn luồn một sợi dây. Bạn cắt một sợi dây nhỏ như thế này. Bạn cắt một miếng vải như thế này và bạn gấp đôi. Thì miếng vải, cái sợi dây này là khoảng 2 cm, có nghĩa là đường may 1 cm nữa là 3 cm, thì bạn cắt gấp đôi lại là 6 cm. Bạn may sợi dây này rồi bắt đầu bạn luồn lại. Thì khi nó ra sợi dây như thế này thì tiếp đó sợi dây này thì bạn canh độ dài nhé. Cái độ dài này thì cũng không có độ dài này thì cũng không có nhất thiết để mà nó chính xác đâu ạ. Bạn canh độ dài như thế này. Bạn canh sau đó thì bắt đầu bạn mới may vô. Bạn may tròn ở ngoài luồn nhà trước nè. Bạn may tròn như thế này, sau đó bạn luồn cái sợi dây vô, bạn luồn cái nơ vào, lên trên này và bạn luồn lại. Xong bạn luồn nơ vô như thế này nè. Sau đó bạn kết bằng tay vào, thì từ tim bạn xuống cỡ 2 cm đến 2 cm rưỡi. Bạn kết xuống như thế này. Bạn kết xuống thì cái dây nơ nó ra như thế này ạ. Và đây khi bạn may lại là như thế này. Và đoạn cổ sau bạn thấy không ạ? Ở sau nó có đoạn bung nhẹ, cho nên nó không có nằm bẹp xuống, là bởi vì chúng ta để vai chồng vai lên cái đoạn này. Từ vai này, từ điểm vai bạn xuống 3 cm, và thân sau cũng vậy, bạn xuống 3 cm. Sau đó bạn để 2 cái mí bạn chồng lên, thì khi bạn may sẽ có đoạn mo bung nhẹ chỗ này. Còn nếu bạn để vai trùng vai song song như thế này thì lá cổ nó sẽ nằm bẹp xuống. Đây là cách hai lá cổ. Ở trước thì cổ nằm, mà ở sau là nó bung nhẹ nha. Thì bạn cắt một cái nẹp, và bạn cắt luôn cả nẹp trước và nẹp sau nha. Mình ví dụ đây là nẹp trước, thì bạn may vô như thế này nè. Sau đó bạn để cái nẹp lên. Bạn để cái nẹp lên, và cả thân trước và thân sau bạn nối lại cả vai. Và đó bắt đầu bạn may nẹp xuống giống như áo không cổ gì. Nhưng mà áo không cổ thì áo này nó có cái lá cổ nằm ở chính giữa. Khi bạn nẹp bọt vô trong, nhớ bạn may xong bạn nẹp bọt vô trong thì bạn dằn thêm một mí ở bên cái miếng nẹp này nha, để khi nó lộn vô trong là nó sẽ không bị bọt ra ngoài. Thì sau đó bạn nẹp vô trong thì nó sẽ thành như thế này. Lộn luôn cả cái mí đường may và nó như thế này. Và đường may của mí cổ thì sẽ gọn vào bên trong của cái nẹp. Và tiếp đó là tay này là tay lọt, miếng lọt của lai tay. Thì miếng lọt bạn lấy 3 cm, thì bạn cộng thêm 1 cm nữa là 4 cm, là tổng cộng gặp đôi vả lại là 8 cm. Gặp đôi là vả lại như thế này là 8 cm nha. Là bạn gặp lại bạn ủi. Nhưng miếng nẹp này là bạn cắt cái phần lá cổ nè, là bạn cũng cắt vải ngang. Nhưng mà khi bạn sắp cổ á, là bạn để hai cái lá cổ vải ngang lại, có nghĩa là hai mảnh để riêng, hai mảnh đều vải ngang như thế này. Thì sau đó bạn cắt lên cái đoạn nơ này thì nó xéo như thế nào thì không sao hết, chủ yếu là lá cổ vải ngang. Và đoạn đây là đoạn nẹp tay, bạn nẹp tay làm vải ngang. Và mình cũng giải thích một chút nữa, bạn nhớ cái đoạn này, đây là vải chính, đây là đoạn mà vai cơ bản không? Tại sao thường là tay liền thì mình hay mo xuống 1 cm, là bởi vì tay ôm nha. Tay ôm thì mình mo xuống 1 cm, còn tay này không ôm mà tay này có bạn nẹp thì mình lên lại 1 cm. Và sau đó lên lại 1 cm này là để khi mình có cái độ thẳng ra như thế này để mình nẹp tay. Và sau đó bạn ráp cái vai lại và bạn may. Thì khi bạn may á, là bạn để cái tay, đây là mặt phải và đây là mặt trái nè, thì bạn để cái nẹp tay ở dưới như thế này đó. Bạn may luôn cả thân trước và thân sau. Bạn may lại, may thân trước và thân sau, bạn may lại. Sau đó bạn may một đường lại, rồi bạn lọt ra như thế này đó. Bạn lọt ra thì bạn dằn tiếp một đường ở đây, bạn dằn một đường chỉ ở đây để cho nó nằm êm tay lại. Sau đó bạn mới bọt vô như thế này đó. Mình ví dụ một thân trước nha đó, thì bạn bọt vô là như thế này đó. Bạn bọt đây là lai tay, thì bọt vô xong là bạn coi cái đoạn này như thế nào, bạn để dài xuống một chút và lúc đó bạn mới gọt cái đoạn này đó. Bạn mới gọt cái đoạn ở dưới sườn cho nó bằng.
Và sau đó lai tay cũng vậy, ở đây đi liền ra với lại lai tay sau. Tại sao mình nói là vải ngang là bởi vì ở ngay chỗ đoạn này nó có một cái ngót V nhẹ, bởi vì vải ngang nó sẽ phối hợp, vải ngang nó sẽ có cái độ giãn ít nhất rồi cũng từ 3 đến 4% của độ giãn, cho nên khi cái đoạn V nhẹ của vai thì nó sẽ không bị tức cái miếng bả tay này. Đó là tại sao mà mình cắt vải ngang là nó sẽ đẹp nha. Mình ví dụ thôi nha. Rồi đây ạ. Đây là bản nẹp tay là như thế này. Và bạn lưu ý áo này là mình công thức mình chưa có đường may, cắt rập ra như thế này, sau đó bạn cắt trên vải là 1.5 cm đường may, và cửa tay bạn chừa 0.5 cm, và vai bạn chừa 1 cm, và cổ bạn cũng chừa 0.5 cm, chừa hết 0.5 cm. Rồi mình vừa hoàn thành xong mẫu như trên. Hy vọng cô dì chú bác anh chị em và các bạn yêu mến kênh của mình xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh. Cũng đồng thời nhờ cô dì chú bác anh chị em và các bạn chia sẻ kênh giúp mình, và chân thành cảm ơn rất nhiều. Chúc cô dì chú bác anh chị em và các bạn luôn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video mới ạ.